Sau hành trình giải mã, lịch sử hình thành và quá trình hóa rồng của Đài Loan ở tập 1. Hôm nay, chúng ta tiếp tục cất cánh đến một điểm đến đặc biệt. Đây là nơi giữ vai trò đầu rồng của toàn đảo, nơi nhịp sống hiện đại hòa cùng chiều sâu văn hóa, nơi những dòng năng lượng phát triển mạnh nhất tụ hội. Từ góc nhìn vệ tinh, Huduvi Discovery sẽ đưa bạn khám phá thành phố Đài Bắc, trung tâm quyền lực, tri thức và biểu tượng của Đài Loan, trên con đường vươn mình thành con rồng châu Á. Từ trên cao, Đài Bắc hiện lên như một bức tranh sống động, những tòa nhà chọc trời vươn lên giữa thung lũng xanh mát. Dòng sông Đạm Thủy uốn lượn như dải lụa bạc. Và những con phố rộn ràng ánh đèn. Đây không chỉ là thủ đô của Đài Loan, mà là trái tim văn hóa, chính trị và sáng tạo của cả hòn đảo. Vị trí chiến lược và vai trò đầu tàu. Đài Bắc là thủ đô của Trung Hoa Dân Quốc, Đài Loan, và là thành phố trung tâm của một vùng đô thị lớn nhất tại Đài Loan. Một trong 6 thành phố trực thuộc trung ương của Đài Loan. Đài Bắc nằm ở đầu phía bắc của đảo chính và nằm bên sông Đạm Thủy. Cách thành phố cảng Thái Bình Dương Cơ Long 25 km về phía đông bắc. Một thành phố ven biển khác mà nay trở thành một quận của Tân Bắc là Đạm Thủy. Nơi này cách Đài Bắc 20 km về phía tây bắc và nằm ở cửa con sông cùng tên, thuộc eo biển Đài Loan. Đài Bắc nằm trên hai thung lũng tương đối hẹp, tạo bởi sông Cơ Long và sông Tân Điếm. Hai sông hợp lưu tạo thành sông Đạm Thủy và chảy dọc theo ranh giới phía tây của thành phố. Dân số Đài Bắc ước tính là 2.618.772 người. Đài Bắc, Tân Bắc và Cơ Long tạo thành vùng đô thị Đài Bắc với dân số lên tới 7.047.559 người và là vùng đô thị đông dân thứ 40 trên thế giới. Đài Bắc là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa của Đài Loan và một trong những trung tâm lớn ở khu vực Đông Á. Đại học Quốc lập Đài Loan nằm tại Đài Bắc, cũng như Bảo tàng Cố Cung Quốc lập, vốn là nơi có một trong những bộ sưu tập cổ vật và thư họa Trung Hoa lớn nhất trên thế giới. Đài Bắc được coi là một thành phố toàn cầu và là một phần của một vùng kỹ nghệ chính. Tàu hỏa, tàu cao tốc, quốc lộ, sân bay và các tuyến xe khách kết nối Đài Bắc với tất cả các nơi khác trên toàn lãnh thổ Đài Loan. Nhu cầu hàng không của thành phố được đáp ứng bởi hai sân bay Tùng Sơn và sân bay Đào Viên. Đài Bắc là nơi có nhiều địa danh, kiến trúc hoặc văn hóa nổi tiếng thế giới bao gồm Đài Bắc 101, tòa tháp cao thứ 11 thế giới hiện tại, đài tưởng niệm Tưởng Giới Thạch, chùa Bảo An, Hình Thiên Cung, chùa Long Sơn, Bảo tàng Cung điện Quốc gia, Duyên Tổng thống, Nhà khách Đài Bắc và một số chợ đêm phân tán khắp thành phố. Các địa danh thiên nhiên như Miếu Không được mệnh danh là thiên đường trà ở Đài Bắc vì đây là khu vực đồi núi nổi tiếng với văn hóa trà lâu đời. Hay công viên quốc gia Dương Minh Sơn là một công viên tự nhiên xinh đẹp nằm trong quần thể núi lửa và suối nước nóng, cũng rất nổi tiếng đối với du khách quốc tế.
Trong những tập tiếp theo, Hudovi sẽ cùng các bạn đi sâu vào khám phá những địa điểm nổi tiếng trên. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để đồng hành nhé! Theo báo cáo của Economic Intelligence Unit, Đài Bắc được xếp hạng 66 trong danh sách các thành phố đáng sống toàn cầu năm 2024. Thành phố này không chỉ là một trung tâm đô thị hiện đại, mà còn là nơi hội tụ bản sắc, truyền thống và tầm nhìn tương lai. Về văn hóa, giao thoa giữa truyền thống và sáng tạo, di sản và bản sắc. Đài Bắc là nơi lưu giữ nhiều giá trị văn hóa Trung Hoa cổ truyền, như Bảo tàng Cung điện Quốc gia với hàng ngàn hiện vật quý giá từ triều đại Minh, Thanh. Chợ đêm và đời sống đường phố. Các khu chợ như Xilin hay Rao không chỉ là thiên đường ẩm thực, mà còn là nơi thể hiện nhịp sống sôi động và tính cộng đồng của người dân. Nghệ thuật đương đại. Trung tâm nghệ thuật biểu diễn Đài Bắc và các không gian sáng tạo như Hua-san 1914 là nơi nuôi dưỡng nghệ sĩ trẻ, tổ chức triển lãm, nhạc kịch và các hoạt động văn hóa quốc tế. Công nghệ, trái tim của ngành bán dẫn toàn cầu. TSMC và hệ sinh thái công nghệ. Đài Bắc là trung tâm điều phối của TSMC, nhà sản xuất chip lớn nhất thế giới, đóng vai trò sống còn trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Khởi nghiệp và đổi mới. Thành phố hỗ trợ mạnh mẽ các start-up công nghệ thông qua các vườn ươm, quỹ đầu tư và chính sách ưu đãi thuế. Smart City. Đài Bắc triển khai các giải pháp thành phố thông minh như hệ thống giao thông tích hợp, quản lý năng lượng và dữ liệu công cộng để nâng cao chất lượng sống. Chính sách phát triển, tư duy chiến lược và bền vững. Quy hoạch đô thị xanh. Chính quyền thành phố thúc đẩy phát triển bền vững qua các công viên đô thị, giao thông công cộng thân thiện môi trường và cải tạo không gian công cộng. Thúc đẩy du lịch quốc tế. Đài Bắc trao giải cho các điểm tham quan xuất sắc để nâng cao chất lượng dịch vụ và quảng bá hình ảnh thành phố như một điểm đến toàn cầu. Hợp tác quốc tế. Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc tại nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam, đóng vai trò cầu nối giao lưu văn hóa, giáo dục và thương mại. Đài Bắc không chỉ là một thành phố, nó là một biểu tượng của sự chuyển mình, nơi quá khứ và tương lai cùng tồn tại trong từng góc phố. Và đây mới chỉ là phần mở đầu của hành trình khám phá Đài Bắc từ vệ tinh. Nếu bạn muốn đi sâu hơn vào những điểm đến biểu tượng nhất, từ tháp Đài Bắc 101, Bảo tàng Cung điện Quốc lập đến những thung lũng xanh tuyệt đẹp bao quanh thành phố, nhớ đăng ký kênh Hudovi Discovery để không bỏ lỡ tập tiếp theo nhé!